Có lẽ mình phải đi xem con bé nó như thế nào. Nấu cơm cho ông ăn thôi. Trưa rồi. Gạo đâu hết rồi hả? Gạo của tao đâu hết rồi? Chết tôi không thấy gạo rồi. Chắc con kia nó lên nó ăn cắp rồi. Ăn cắp gạo rồi. Ông đâu rồi? Ông lấy gạo của tôi à? Nó tìm xem là gạo của tao ở đâu. Chỉ có con này lấy thôi, không có ai lấy cả. Tìm hết cho nào. Tao mà thấy thì con này chết với tao. Ở đây rồi. Ôi trời ơi, nó lấy coi như là mấy cân gạo của mình thế này. Con này. Đây rồi, con này ăn cắp gạo của tao. Con này tao cho mày coi như là đến đây làm rồi xong rồi nuôi mày rồi xong mày ăn cắp gạo tao. Tao đập cho mày, tao túm đầu tao đánh chắc mày luôn đấy. Tao đuổi mày đi thôi. Bà ơi không Cút. phải đâu. Bà ơi con xin bà hiểu lầm rồi bà ơi. Cút ngay. Không phải đâu bà ơi, con không lấy gạo của bà đâu. Ông đâu rồi? Đây này, nuôi ong cây áo nuôi cáo trong nhà này. Nó ăn trộm gạo của tôi nhá. Bà làm gì nó rồi? Ông cẩn thận đấy. Con sao rồi? Chắc bà lại chửi con phải không? Thôi để ông dẫn con đi tìm việc cho con làm nhé. Vâng ạ. Đây có công việc gì ông muốn cho con bé này nó làm thuê ở đây, có việc gì cho nó làm. Nhưng mà xem nào em nó có làm được không, công việc nếu mà làm được thì sẽ nhận, còn nếu không làm được thì ở đây là không nhận đâu. Xem là công việc nào nếu mà làm được thì ra sau là cứ thử việc thôi, nếu mà thử việc mà làm được đấy thì là cháu nhận. Đây đi theo tôi vào đây xem công việc như nào để tôi xem nào tất đây, và đây là hướng dẫn cho làm nhá, cho biết làm từng loại bưởi là A, B, B, có 3 loại. Đây ví dụ như là như này, những quả to là nhặt sang hàng A này. Đấy. Đấy, như này nhá, cứ quả to là nhặt vào A nhá, xong rồi cho vào đây. Như thế này, bây giờ
cọc này nó một dây đây rồi, cài vào xong là cứ thế nhặt thôi. Đấy, xem nếu mà công việc làm được như thế thì làm, mà không làm được thì thôi, là không thuê đâu. Xong là bây giờ tôi phải có công việc của tôi rồi, nên là đấy cứ thế nha, cứ to là nhặt vào đây, còn quả bé thì sang hàng B hàng B nha, thế thôi. Vâng, cảm ơn ạ. Cô là ai? Cô đến đây làm gì? Ai thuê cô? Hả? Cháu có phải là con ông chủ không ạ? Cô hỏi để làm gì? Sáng nay bố cháu nhận cô vào đây để làm việc. Tôi không biết, bố tôi bây giờ không có ở nhà. Cô thì làm ăn được cái gì? Cô đi ra khỏi nhà tôi, nhanh lên. Đi ra khỏi nhà tôi.
đi rồi, mình phải tìm cách đi đuổi nó ra khỏi nhà ngay. Mẹ ơi, mẹ đi đâu rồi? Mẹ ơi, cái điện thoại của con mất rồi, mẹ cho con xin ít tiền. Tao làm gì có tiền? Mày vào đây tao bảo, tao cho mày tiền vào đây. Mẹ bảo con cái gì? Đói. Có việc gì đấy bà? Ôi dồi ôi, tiền đấy rồi. Con này nó ăn cắp tiền tao đấy rồi. Con không được Đây là lấy. tiền đấy nhá. Con không được lấy đâu bà. Tao hôm nay tao phải đánh mày chết. Rõ chưa? Tao đánh cho mày chết rồi, đi ra công an với tao ngay. Con xin bà. Đấy. Chắc là mình không ở đây được rồi. Mình lại phải đi thôi. Từ này cũng không biết đi đâu. Sao nhờ ông ấy đi. Đi là không về đâu. Bà ơi, có khi là không biết con bé nó bỏ đi đâu rồi. Đây có lá thư nó để lại đây rồi. Ôi con bé nó đi mất rồi. Không biết nó đi đâu. Đi đâu về tối thế? Dạ em đi làm em đói quá, em chẳng có cái gì ăn chị ấy. Cho chị 2 cục khoai, chị đường chị ăn. Rồi em cảm ơn chị ạ. Em cảm ơn chị ạ. Rồi em chào chị ạ.
phải ngủ một chút. Nên mình ăn cái quả này vào để cho nó đỡ đói. Mệt quá rồi. Là mình phải nghĩ cách thôi, cứ như thế này là mình chết mất. Đi bộ bây giờ mình phải nghĩ cách là đi ra chợ để xin việc, để mình có tiền để mình mua con dao, cái cuốc để mình đi tìm chỗ để mình trồng rau để kiếm tiền để nuôi thân. Bây giờ mình không biết là có xin được việc nữa không. Người thì vừa đói lại vừa mệt. Cô thì có việc gì làm đâu cháu, nhưng mà không cháu mua gì? Cháu lấy tiền để cháu mua đồ dùng, mua con dao con cuốc để cháu đi làm. Không thì là cháu hộ cô đấy dọn dẹp cái bọn hàng hóa này giờ cho cô, mà đến trưa đến hết ngày thì cô trả cho đến mua nhau. Vâng, con cảm ơn cô ạ. Và chủ mạng tốt, và cho làm ở đây mình lấy có tiền để mình mua tiền lại. Này thôi được rồi, bé ơi, cháu ơi, ra đây để bà đưa tiền đưa cho cháu, cháu đi mua ra đây mua cái gì, mua đồ dùng gì là cháu. Vâng, con cảm ơn bà. Bà tốt quá, cảm ơn bà. Rồi. Con chào bà, con đi ạ. Cảm ơn bà.
Chắc là mình cũng phải làm một cái lán ở tạm mấy ngày, xong là mới đi xin việc. Không có đi thế này mình không đi nổi nữa rồi.
nhiều lá chuối về để mình để tránh mưa tránh gió để có chỗ mình nghỉ chân để mình còn đi làm. cái này chắc là
là cũng ổn rồi để mình ở tạm mấy ngày, đi tìm việc về làm có tiền xong thì tính tiếp. Hôm nay đi làm được một cái bánh. Cái này chắc mình để đến sáng mai mình đi làm mình ăn. Bây giờ mình ăn tạm cái này. Tạm thời thì mình cứ làm cái này là ở tạm được rồi. Bây giờ mình đến đi tìm việc. Anh ơi, ở đây có việc gì làm không ạ? Không cô ạ, thì mưa lũ nước nó lũ nhiều nước quá thì là không có việc làm đâu. Cô muốn hỏi xin việc cô lên xin việc. Vâng ạ, cảm ơn bác ạ. Vâng. Cô đi ơi, cô đi đâu ấy? Cô đi làm gì? Dạ, em đi tìm việc làm ạ. Từ sáng giờ tôi đi tìm người làm việc nhưng mà chưa gặp ai, may quá gặp cô. Cô có đi làm được không? Nhà tôi nhiều việc lắm thì đi làm được thì lên xe tôi đi chỉ việc cho. Vâng ạ.